Dưới đây là top 15 giống chó có tuổi thọ ngắn nhất thế giới mà có thể bạn chưa biết. Top 15. Scottish Deerhound. Top 14. Chó Lancia. Top 13. Chó săn chân lùn Basset Hound. Top 12. Chó Jack Terrier. Top 11. French Bulldog. Top 10. Chó cứu hộ xanh Bernard. Top 9. Chó Rottweiler. Top 8. Chó sư tử Đức Leonberger. Top 7. Neapolitan Mastiff. Top 6. Chó Bully Kutta. Top 5. Chó Great Dane. Top 4. Chó sư tử Sù Châu Châu. Top 3. Great Swiss Mountain Dog. Top 2. Irish Wolfhound. Top 1. Bernese Mountain Dog.